Chào các bạn, có một sự thật rất ít người nhận ra cho đến khi hơi thở của mình không còn trọn vẹn như trước, đó là bệnh phổi không xuất hiện đột ngột, và tổn thương phổi cũng không hình thành chỉ trong một vài tháng. Phần lớn các bệnh phổi nguy hiểm bắt đầu từ những thay đổi rất nhỏ, diễn ra âm thầm, kéo dài nhiều năm, trong khi người bệnh vẫn sinh hoạt bình thường và tin rằng phổi của mình hoàn toàn khỏe mạnh. Chính sự chủ quan đó khiến hàng triệu người chỉ phát hiện bệnh khi đã bước qua ranh giới an toàn. Khi xuất hiện các dấu hiệu như ho kéo dài, khó thở khi gắng sức, mệt mỏi dai dẳng, sụt cân không rõ nguyên nhân hoặc nhiễm trùng hô hấp tái đi tái lại, thì chức năng phổi đã suy giảm đáng kể, thậm chí đã để lại tổn thương không thể hồi phục. Nếu các bệnh về phổi không được nhận diện và phòng ngừa đúng lúc, chúng sẽ trở thành nền tảng trực tiếp dẫn đến hàng loạt hậu quả nghiêm trọng như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, viêm phổi tái phát, lao phổi, suy hô hấp và ung thư phổi. Ngược lại, nếu được phòng ngừa đúng cách và kịp thời, phần lớn các bệnh phổi hoàn toàn có thể kiểm soát được, giúp duy trì khả năng hô hấp ổn định và bảo vệ chất lượng sống lâu dài. Trong video này, chúng tôi sẽ giúp quý vị hiểu rõ những nguyên nhân quan trọng nhất gây bệnh phổi theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới và các cơ quan y tế hàng đầu của Hoa Kỳ. Quý vị sẽ hiểu vì sao bệnh phổi hình thành âm thầm, vì sao lao phổi vẫn còn là mối đe dọa lớn trong xã hội hiện đại, ai là người có nguy cơ cao và quan trọng nhất là những biện pháp phòng ngừa cụ thể, thực tế và đã được chứng minh hiệu quả. Toàn bộ nội dung sẽ được phân tích một cách tuần tự, rõ ràng trong từng phần của video. Đặc biệt, ở cuối video sẽ có những lưu ý then chốt mà quý vị tuyệt đối không nên bỏ qua, bởi đó chính là những yếu tố quyết định việc bạn bảo vệ được lá phổi của mình hay để bệnh phổi tiến triển âm thầm theo thời gian. Trước khi đi vào nội dung chi tiết, mời quý vị đăng ký và bật thông báo cho kênh MMM với tên truy cập trên YouTube là MMM YouTube 1 và kênh LQT với tên truy cập trên YouTube là LQT YouTube, để không bỏ lỡ chuỗi video về phòng chống bệnh tật và chăm sóc sức khỏe con người trong suốt vòng đời. Và bây giờ, chúng ta bắt đầu nội dung chính. Phổi là cơ quan trao đổi khí duy nhất của cơ thể. Mỗi ngày, phổi tiếp xúc trực tiếp với hàng nghìn lít không khí từ môi trường bên ngoài. Không giống gan hay thận có thể lọc và đào thải dần độc tố, phổi phải tiếp nhận trực tiếp bụi mịn, vi khuẩn, virus, khói thuốc và hóa chất. Khi các yếu tố này lặp đi lặp lại trong thời gian dài, cấu trúc phổi sẽ bị tổn thương không hồi phục. Nguyên nhân đầu tiên và phổ biến nhất gây bệnh phổi là khói thuốc lá. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ, hơn 80% các trường hợp bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính có liên quan trực tiếp đến hút thuốc hoặc hít phải khói thuốc thụ động. Khói thuốc chứa hàng nghìn chất độc, trong đó có các chất gây viêm mãn tính và phá hủy phế nang. Khi phế nang bị phá hủy, phổi mất dần khả năng trao đổi khí, dẫn đến khó thở kéo dài và suy hô hấp. Nguyên nhân thứ hai là ô nhiễm không khí, bao gồm cả ô nhiễm ngoài trời và trong nhà. Tổ chức Y tế Thế giới xác nhận rằng bụi mịn và khí độc trong không khí có thể đi sâu vào phổi, gây viêm mãn tính và làm tăng nguy cơ mắc các bệnh phổi nghiêm trọng. Ở nhiều quốc gia, việc đun nấu bằng than, củi trong không gian kín làm tăng nguy cơ viêm phổi, xơ phổi và bệnh phổi mãn tính, đặc biệt ở phụ nữ và trẻ em. Nguyên nhân thứ ba, rất quan trọng nhưng thường bị bỏ sót, chính là lao phổi. Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo rằng lao phổi vẫn là một trong những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm nhất liên quan đến phổi. Lao phổi lây qua đường không khí khi người bệnh ho, hắt hơi hoặc nói chuyện. Vi khuẩn lao có thể tồn tại lơ lửng trong không khí và xâm nhập trực tiếp vào phổi người khỏe mạnh. Điều nguy hiểm là lao phổi không phải lúc nào cũng gây triệu chứng rầm rộ ngay từ đầu. Trong nhiều trường hợp, người mắc lao chỉ ho nhẹ, mệt mỏi, sụt cân chậm, hoặc sốt nhẹ về chiều. Chính vì các dấu hiệu này dễ bị nhầm với viêm họng, cảm cúm hoặc suy nhược thông thường, nhiều người không đi khám sớm, tạo điều kiện cho vi khuẩn lao tiếp tục phá hủy nhu mô phổi và lây lan trong cộng đồng. Theo các báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, nếu không được điều trị đúng và đủ phác đồ, lao phổi có thể dẫn đến tổn thương phổi vĩnh viễn, suy hô hấp và tử vong. Ngoài ra, lao phổi không được kiểm soát còn góp phần làm gia tăng các bệnh phổi mãn tính khác, đặc biệt ở người có hệ miễn dịch suy yếu. Nguyên nhân tiếp theo là nhiễm trùng đường hô hấp tái diễn, bao gồm viêm phổi và viêm phế quản. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ cho biết mỗi đợt viêm phổi nặng đều có thể để lại sẹo trong phổi. Khi các tổn thương này tích lũy qua nhiều năm, dung tích phổi giảm dần và nguy cơ suy hô hấp tăng cao. Ngoài ra, môi trường lao động cũng là yếu tố nguy cơ rõ ràng. Việc tiếp xúc lâu dài với bụi công nghiệp, amiang, hóa chất và khí độc có thể gây các bệnh phổi nghề nghiệp. Những bệnh này thường tiến triển rất chậm và chỉ được phát hiện khi chức năng phổi đã suy giảm nghiêm trọng. Từ những nguyên nhân trên, các cơ quan y tế quốc tế đều thống nhất rằng phòng ngừa bệnh phổi phải được thực hiện chủ động và liên tục.
Biện pháp đầu tiên và quan trọng nhất là loại bỏ hoàn toàn khói thuốc lá. Không hút thuốc và tránh khói thuốc thụ động giúp giảm đáng kể nguy cơ mắc bệnh phổi và ung thư phổi. Biện pháp thứ hai là phòng ngừa và phát hiện sớm lao phổi. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, người có ho kéo dài trên 2 tuần, sụt cân không rõ nguyên nhân, sốt nhẹ về chiều hoặc ra mồ hôi đêm cần đi khám sớm để tầm soát lao. Điều trị lao đầy đủ theo phác đồ không chỉ bảo vệ người bệnh mà còn ngăn chặn lây lan trong cộng đồng. Biện pháp thứ ba là bảo vệ phổi trước ô nhiễm không khí. Hạn chế tiếp xúc với không khí ô nhiễm, cải thiện thông gió trong nhà và sử dụng các biện pháp bảo hộ khi cần thiết giúp giảm gánh nặng cho phổi. Biện pháp tiếp theo là tiêm chủng đầy đủ, đặc biệt là vaccine phòng cúm và viêm phổi, nhằm giảm nguy cơ nhiễm trùng hô hấp nặng. Cuối cùng, khám sức khỏe định kỳ và theo dõi chức năng hô hấp giúp phát hiện sớm các tổn thương phổi ngay cả khi chưa có triệu chứng rõ ràng. Điều quan trọng nhất cần ghi nhớ là bệnh phổi, bao gồm cả lao phổi, không phải là điều bất ngờ xảy ra, mà là kết quả của quá trình tích lũy lâu dài từ môi trường, lối sống và sự chủ quan. Khi hiểu đúng nguyên nhân và hành động sớm, mỗi người hoàn toàn có thể bảo vệ lá phổi của mình và giảm đáng kể nguy cơ bệnh tật. Cuối cùng, điều quan trọng nhất cần ghi nhớ là các bệnh về phổi, bao gồm cả lao phổi, không phải là những biến cố bất ngờ xảy ra trong một sớm một chiều. Chúng là kết quả của quá trình tích lũy lâu dài từ môi trường sống, không khí hít thở, thói quen sinh hoạt, hành vi hút thuốc, khả năng phòng ngừa nhiễm trùng và mức độ chủ quan của mỗi người đối với sức khỏe hô hấp. Sức khỏe phổi không suy giảm trong một ngày, mà bị bào mòn từng chút một qua thời gian. Mỗi lần hít phải khói thuốc, mỗi lần tiếp xúc với không khí ô nhiễm, mỗi đợt nhiễm trùng hô hấp không được điều trị đúng cách, và mỗi lần bỏ qua các dấu hiệu ho kéo dài hay khó thở đều góp phần đẩy phổi tiến gần hơn đến bệnh tật. Tổ chức Y tế Thế giới và các cơ quan y tế hàng đầu của Hoa Kỳ đều khẳng định rằng phòng ngừa bệnh phổi chính là nền tảng để giảm gánh nặng suy hô hấp, lao phổi, ung thư phổi và nhiều bệnh không lây nhiễm khác liên quan đến hệ hô hấp. Khi hiểu đúng nguyên nhân, phòng ngừa đúng cách và hành động sớm, mỗi người hoàn toàn có thể bảo vệ lá phổi của mình và duy trì khả năng hô hấp khỏe mạnh trong nhiều năm. Nếu quý vị thấy những thông tin trong video này thực sự cần thiết cho bản thân và gia đình, hãy đăng ký và bật thông báo cho kênh MMM với tên truy cập trên YouTube là MMM YouTube 1 và kênh LQT với tên truy cập trên YouTube là LQT YouTube. Trên hai kênh này, chúng tôi sẽ tiếp tục chia sẻ những video chuyên sâu về phòng chống các bệnh không lây nhiễm và chăm sóc sức khỏe con người từ khi còn trong bụng mẹ, lúc sinh ra, trưởng thành cho đến khi về già. Sức khỏe không đến từ may mắn, mà đến từ hiểu biết đúng và hành động đúng, đúng thời điểm và đúng cách. Cảm ơn quý vị đã theo dõi toàn bộ nội dung video này. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các video tiếp theo trong chuỗi video về phòng ngừa các bệnh về phổi, gan, thận, tim mạch.